Phối Thành, Trung, Quảng, Ninh rất vinh dự được tổ chức chương trình hội thảo Giải Pháp Chống Thấm Victory tại Quảng Ninh. Đây không chỉ là dịp để giới thiệu những sản phẩm chống thấm tiên tiến mà còn là cơ hội để chúng ta cùng chia sẻ kinh nghiệm. Tôi kết hợp bằng lưới thủy tinh này để chống nước và vữa tường không làm được quá nhiều.